Hello, welcome to the Labor and Industries workshop on the PPE Hazard Assessment for Vietnamese small businesses. Xin chào đón tới buổi họp cho vấn đề công nghiệp và lao động về việc đánh giá thiết bị bảo hộ cá nhân phòng tránh nguy hiểm cho những doanh nghiệp nhỏ Việt Nam. The purpose of this presentation is to review what is a PPE Hazard Assessment, why is it needed and important, how does it apply to businesses, available templates, and helpful resources. Mục đích của bài thuyết trình này là để xem xét đánh giá thiết bị bảo hộ cá nhân phòng tránh nguy hiểm là gì, tại sao nó lại cần thiết và quan trọng, nó áp dụng cho các doanh nghiệp như thế nào và tất cả những mẫu đơn có sẵn và bao gồm những nguồn thông tin hữu ích. What is a PPE Hazard Assessment? Vậy đánh giá thiết bị bảo hộ cá nhân phòng tránh nguy hiểm là gì? A PPE Hazard Assessment is a workplace evaluation to identify what hazards employees are exposed to and what PPE they need to protect themselves. Đánh giá thiết bị bảo hộ cá nhân phòng tránh nguy hiểm là đánh giá tại nơi làm việc để xác định nhân viên bị phơi nhiễm với mối nguy hiểm nào và họ cần thiết bị bảo hộ cá nhân thế nào để tự bảo vệ mình. Examples of PPE include hard hats, eye protection and face shields, noise and hearing protection, respirators. Những ví dụ về PPE là bao gồm nón bảo hiểm, tấm chắn bảo vệ mắt và che mặt, đồ bảo vệ thính giác và tránh tiếng ồn và mặt nạ phòng độc. High visibility vests and ballistic vests, fall protection systems, protective gloves, chaps, steel toe shoes and safety boots. Áo khoác dễ thấy và áo khoác chống đạn, hệ thống bảo vệ té ngã, găng tay bảo vệ, bộ đồ chống chày xước, giày có phần bảo vệ ngón chân và giày ống an toàn. Why is a PPE hazard assessment important? Vậy tại sao đánh giá thiết bị bảo hộ cá nhân phòng tránh nguy hiểm lại quan trọng? Safety and health hazards are present in all workplaces. For example, an employee working in a kitchen can be exposed to burns by hot surfaces or hot oil. Wet areas in a grocery store can expose employees to slip and fall hazards. A salon can expose employees to an infectious disease. A wholesale warehouse can expose employees to falling objects. Vấn đề an toàn và những mối nguy hiểm sức khỏe đều hiện hữu trong tất cả mọi chỗ làm. Ví dụ, một nhân viên làm việc trong một nhà bếp có thể tiếp xúc với lại bị bỏng cháy khi tiếp xúc với những bề mặt nóng hoặc là dầu nóng. Rồi những vùng ướt ở trong chỗ cửa hàng bách hóa có thể làm cho nhân viên bị trượt ngã và té. Rồi ở trong cái tiệm làm tóc có thể làm cho nhân viên tiếp xúc với những bệnh truyền nhiễm, và tại trong những cái nhà kho của bác sĩ có thể làm cho nhân viên tiếp xúc với những vật thể gây té ngã. Depending on the hazards in your workplace, workers may need to use personal protective equipment or PPE. PPE is worn to protect the eyes, face, head, body, arms, hands, legs, and feet from hazards. Phụ thuộc vào những cái mối nguy hiểm ở chỗ làm của bạn, tất cả những nhân viên đều cần có những cái dụng cụ bảo vệ cá nhân PPE. PPE được mang để bảo vệ mắt, mặt, đầu, cơ thể, tay chân, bàn tay, chân và những bàn chân khỏi những mối nguy hiểm. A PPE hazard assessment helps identify hazards in a workplace and determine what PPE are needed to protect employees. Đánh giá thiết bị bảo hộ cá nhân phòng tránh nguy hiểm có thể giúp xác định được mối nguy hiểm tại chỗ làm, quyết định những cái đồ bảo hộ cá nhân nào cần thiết để bảo vệ nhân viên. Why is a PPE hazard assessment needed? Vậy tại sao cần đánh giá thiết bị bảo hộ cá nhân phòng chống tránh nguy hiểm? A PPE hazard assessment is needed to comply with the Washington Industrial Safety and Health Act, WISHA. Sự đánh giá thiết bị bảo hộ cá nhân phòng tránh nguy hiểm cần thiết để tuân thủ theo những cái luật lệ của tiểu bang của cái điều luật
an toàn công nghiệp và sức khỏe của tiểu bang Washington USA. Employers are required to look for and identify hazards in the workplace and determine if PPE is needed for their employees. Những chủ doanh nghiệp đều cần phải yêu cầu để tìm kiếm và xác định những mối nguy hiểm ở chỗ làm và quyết định đồ bảo hộ cá nhân cần thiết nào cho nhân viên của họ. PPE alone should not be relied on to provide protection for your employees. PPE should be used after all other reasonable means of reducing hazards have been carried out. Những đồ bảo hộ cá nhân bản thân nó không phải để mà được tin cậy trao cho vấn đề bảo vệ nhân viên của bạn, mà PPE cũng cần phải được dùng sau tất cả những cái nguyên nhân hợp lý để giảm thiểu những cái mối nguy hiểm có thể xảy ra. Identifying hazards in your workplace should be built into your regular routine. You should take active steps to get rid of all identified hazards. For example, you can consider other ways to get hazardous jobs done, reduce hazardous materials or processes, apply engineering controls to reduce or eliminate hazards. Xác nhận những mối nguy hiểm ở chỗ làm cần phải được xây dựng vào trong những cái công việc hàng ngày thường nhật của bạn. Bạn cần phải có những cái bước chủ động để mà loại bỏ tất cả những cái mối nguy hiểm được xác nhận. Ví dụ như bạn có thể cân nhắc về tất cả những phương thức để mà làm những cái công việc liên quan tới chất nguy hiểm cho xong, giảm thiểu những cái đồ mà có mối nguy hiểm hoặc là phát chế nó, rồi áp dụng những cái mà mình có thể kiểm soát để mà giảm thiểu hoặc là loại bỏ những cái mối nguy hiểm. How does it apply to businesses? Vậy nó được áp dụng cho các doanh nghiệp như thế nào? Employers must verify that a hazard assessment for PPE has been done at their workplaces and complete a written certification, paper or electronic format that includes name of the workplace, address of the workplace you inspected for hazards, name of person certifying that a workplace hazard assessment was done, dates the workplace hazard assessment was done, and statement identifying the document as the certification of the hazard assessment for PPE for the workplace. Chủ lao động cần phải xác minh rằng việc đánh giá thiết bị bảo hộ cá nhân phòng tránh nguy hiểm đã được thực hiện, hoàn thành chứng nhận bằng văn bản, bao gồm cả tên của chỗ làm, địa chỉ của chỗ làm mà bạn đã xác nhận về mối nguy hiểm, tên của người đã chứng thực những cái mối nguy hiểm ở chỗ làm đã được đánh giá, và ngày tháng của những cái buổi đánh giá mối nguy hiểm đã được thực hiện, và cái bản báo cáo đã định sẵn bao gồm những cái giấy tờ đã được chứng thực về những cái buổi đánh giá về cái mối nguy hiểm và những cái thiết bị bảo hộ cá nhân cho chỗ làm. Available templates. Rồi, những cái mẫu đơn có sẵn. A sample PPE Hazard Assessment Certification Form template has been made available by the Washington State Department of Labor and Industry. Mẫu chứng nhận đánh giá thiết bị bảo hộ cá nhân phòng tránh nguy hiểm đã được có sẵn bởi yêu cầu của Công nghiệp và Lao động của tiểu bang Washington. This template is also included in the Workplace Safety and Health for Vietnamese Small Businesses booklet. Mẫu đơn này cũng đã có sẵn trong tập sách nhỏ liên quan về vấn đề an toàn lao động và sức khỏe cho những doanh nghiệp nhỏ Việt Nam. This template can help you do a hazard assessment to see if your employees need to use personal protective equipment by identifying activities that may create hazards for your employees. The activities are grouped according to what part of the body might need PPE. You may use this template to complete the required PPE hazard assessment certification. Note, you may need to modify and customize this sample template to fit the specific needs of your workplace. Mẫu đơn có sẵn này có thể giúp bạn để đánh giá về mối nguy hiểm, để có thể thấy nếu những nhân viên của bạn cần dùng những cái thiết bị bảo hộ cá nhân bằng cách xác định những cái hoạt động mà có thể tạo ra những cái mối nguy hiểm cho nhân viên của bạn. Những hoạt động này thường là nhóm dựa vào những cái bộ phận của cơ thể có thể cần cái bộ đồ thiết bị bảo vệ cá nhân.
Bạn cũng có thể dùng cái mẫu có đơn có sẵn này để hoàn thành về cái chứng chỉ đánh giá về mối quan hệ để mà đánh giá thiết bị bảo hộ cá nhân phòng tránh nguy hiểm khi cần. Khi ghi chú, bạn có thể coi chỉnh sửa và những cái lá đơn mẫu này để mà có thể trùng khớp với những yêu cầu của cái chỗ làm của bạn. As you are completing the written PPE Hazard Assessment certification, you may find helpful resources for PPE and the required assessments by visiting the LNI Safety and Health website. Khi trong quá trình bạn hoàn tất cái bản báo cáo đánh giá về cái mối nguy hiểm PPE thì bạn có thể tìm thấy những nguồn thông tin hữu ích cho PPE và những yêu cầu đánh giá bằng cách truy cập vào trang website của về vấn đề an toàn L&I và sức khỏe. You can also refer to the Workplace Safety and Health for Vietnamese Small Businesses booklet for quick guidance and useful LNI online resources that includes the free consultation services website link. Bạn cũng có thể tham khảo về tập sách về vấn đề an toàn chỗ làm và sức khỏe cho những doanh nghiệp nhỏ Việt Nam cho những hướng dẫn nhanh và những thông tin hữu ích trên mạng L&I bao gồm trong cái chương trình trong cái website về những cái dịch vụ tư vấn miễn phí.